Con không gọi mẹ nữa, con để sáng hôm nay nói chuyện với mẹ. Vâng. Con lên con khuyên em rồi mẹ ạ. Nhưng mà em không tin là gia đình anh Sáng làm hại gia đình mình đâu. Em ấy nghĩ là chắc có ai hại hoặc hiểu lầm gì thôi. Con khuyên kiểu gì cũng không được. Em nhất quyết là không về đâu mẹ. Bây giờ có cách nào để Tử Tiêu tin là sự thật như thế, để em con nó về đây sống với mẹ con mình không nhỉ? Thế ngày xưa công ty nhà mình làm xong bị phá sản ấy, mẹ còn giữ ít giấy tờ nào liên quan đến công ty mình với bà Nghĩa không mẹ? Có đấy con ạ. Mẹ có giữ một ít giấy tờ của công ty nhà mình và một số chứng từ liên quan đến bà Nghĩa và công ty Gia Long con ạ. Ơ thế à mẹ? Mẹ để ở đâu? Mẹ có thể cho con xem được không? Để con ngồi đây để mẹ đi lấy nhé. Vâng ạ. Đây con. Dạ vâng. Con à, Dạ. số giấy tờ này con mang lên trên chỗ Tử Tiêu để xem em nó có tin không. Vâng, mẹ an tâm đi. Với số giấy tờ này thì mẹ cứ để con mang lên để cho em xem và con sẽ giải thích cho em. Con nghĩ rằng em sẽ hiểu thôi mẹ. Mẹ an tâm đi, mẹ cứ giao số giấy tờ này cho con tin là em Tử Tiêu sẽ về thôi mẹ ạ. Thì, lại vất vả cho con rồi, con giúp mẹ nhá. Vâng, chuyện của em cũng là chuyện của con mà mẹ. Nhưng mà quan trọng hơn bây giờ ấy là mẹ phải ăn uống, nghỉ ngơi vào. Vì đợt này mẹ gầy quá rồi. Bây giờ mẹ mà không nghỉ ngơi và mẹ ốm rồi đấy, con sót lắm mẹ ạ. Được rồi, mẹ sẽ giữ gìn sức khỏe, con cứ yên tâm nhá. Thôi bây giờ con xin phép mẹ con đi đây. Con đi cẩn thận nhá. Vâng ạ. Mẹ ở nhà nghỉ ngơi nhá. Mong là con bé Linh này sẽ khuyên được Tử Tiêu để Tử Tiêu về ở với mình. Cô làm gì mẹ? Mà khiến mẹ về mẹ ốm rồi kia kìa.
Mẹ lên với cô được mấy bữa, về tiều tụy biết bao nhiêu. Cô bắt mẹ làm việc nhiều quá đấy à? Không, em có bắt mẹ làm gì đâu chị. Không gì mà không. Em không bắt mẹ làm gì thật mà chị. Không gì mà không. Tôi thương cô nên tôi cho mẹ lên đây ở với cô. Mà cô làm như thế à? Mẹ mà làm sao nhá, cô đừng trách với tôi, nghe chưa? Linh, em làm cái gì đấy? Dạ, hai chị em có tí hiểu lầm đấy anh ạ. Hay là mình gọi điện cho mẹ, xem mẹ ốm thế nào nhỉ. Alo, con chào mẹ. Hôm trước con nghe thấy chị Linh bảo là mẹ ốm à? Thế mẹ ốm thế nào? Không, mẹ không ốm đâu, mẹ vẫn khỏe mà con. Thế Thế ạ? con đang làm gì đấy? Hôm nay con ở nhà thôi mẹ ạ. Thế à? Vâng. Thế mẹ cố gắng ăn uống đầy đủ vào nhá. Ừ. Thế con ở đấy con cũng phải giữ gìn sức khỏe. Thế con định thu xếp bao giờ thì về đấy ở với mẹ với chị Linh. Chứ con ở trên đấy một mình mẹ cũng không yên tâm đâu. Việc này con cũng chưa quyết định được mẹ ạ. Mẹ không phải lo cho con đâu. Con sẽ tự lo được mà. Hôm nào sắp xếp được con sẽ gọi điện cho mẹ. Thế con thu xếp nhanh nhanh lên nhá. Dạ vâng. Mẹ cứ cố gắng ăn uống đầy đủ vào nhá. Vâng. Thế mẹ nghỉ đi. Con chào mẹ. Mẹ chào con. Vâng ạ. Mẹ có ốm đâu. Thế mà chị Linh đến đây lại bảo với mình là mẹ ốm nhỉ? Nhưng mà mẹ không ốm là may lắm rồi. Mình gọi điện được cho mẹ như thế này cũng cảm thấy yên tâm hơn. Cũng mấy hôm nay mình không đến cửa hàng rồi. Bây giờ mình sẽ mang đi làm bánh và mang ra đó bán thôi. Việt đã điều tra giúp mình cái việc này đến đâu rồi? Nhắc đến Việt thì có bằng Việt đúng. Alo em à? Vâng. Anh đang ở đâu vậy ạ? Em có chuyện muốn nói nha. Anh đang ở văn phòng. Vâng, thế anh chờ em nha chị ạ. Thế nhé. Vâng.
Em à, em ngồi đây. Tình hình anh nhờ em điều tra thì đấy đi đến đâu rồi anh? Theo như thông tin em nắm bắt được, vào năm 1990, mẹ anh xin vào công ty Gia Long làm việc. Bác ý làm việc ở vị trí thư ký. Và sau 3 năm làm việc, bác ý được thăng chức lên làm phó giám đốc của công ty. Như vậy là những gì mà em đã điều tra được đúng như là lời cô Nam đã nói. Mẹ anh đã làm việc ở công ty Gia Long 7 năm, và trong 7 năm đó, công ty Gia Long và công ty Thiên Trường đã cạnh tranh rất mạnh. Công ty Gia Long không chịu thua kém một công ty nào cả, nên họ đã lên một kế hoạch và một số âm mưu để hãm hại công ty Thiên Trường. Thế diễn biến của âm mưu đó thế nào anh? Sau đó mọi việc diễn ra theo đúng kế hoạch của công ty Gia Long. Họ đã thâu tóm toàn bộ tài sản của công ty Thiên Trường. Sau khi chiếm đoạt được tài sản của công ty Thiên Trường, ai đã là người nắm giữ khối tài sản đó? Sau khi chiếm đoạt được số tài sản đó, họ đã chia cho những người có liên quan, và mẹ anh cũng được một phần trong số đó. Tại sao mẹ anh lại có thể liên quan đến việc này được? Còn chuyện này nữa. Sau khi công ty Thiên Trường phá sản, gia đình của ông Huy và bà An bị truy sát. Em có biết ai đã là người làm việc này không? Người sát hại gia đình nhà chị Tử Tiêu thì em chưa điều tra ra, nhưng có khả năng cao người nắm giữ cổ phần lớn nhất của công ty Thiên Trường, anh ạ. Thế ai đã là người nắm giữ cổ phần lớn nhất của công ty Thiên Trường? Số cổ phần lớn nhất là do ông Hải nắm giữ, nhưng em không thể điều tra ra ông Hải đang ở đâu. Em nghĩ anh nên bình tĩnh để giải quyết mọi việc. Anh cảm ơn em vì những thông tin mà em đã cung cấp cho anh. Bây giờ anh cần được ở một mình. Vâng, có gì anh cứ gọi cho em. Em xin phép. Cảm ơn em. Lâu lắm rồi mình không được ăn loại bánh này. Hay là để lại một hộp này nhỉ? Cháu bán bánh gì đấy? Bao tiền một hộp này cháu? Cho bà 2 hộp đi. Bánh chạy lắm đấy nha.
chị nhé. Đi về nhá. Vâng, cháu cảm ơn ạ. Bánh gì ngon thế? Bánh nếp á. 25.000 một hộp ạ. Bánh cho 2 hộp đi. Vâng. Cháu gửi bánh. Các anh nhỉ? Vâng ạ, cảm ơn bác. Cháu bán bao nhiêu tiền hộp bánh cháu? Bán 15.000 một hộp cô ạ. Nhìn ngon nhỉ? Vâng, Cháu tự làm à? dạ vâng ạ. Có nhiều hình khác nhau lắm cô ạ. Đây còn có cả bông hoa của chị Phương nữa. Thế cháu có ba hộp gì? Ba hộp cũng loại. Dạ vâng. Kéo tay ghê rồi. Bác ơi, có cô 45.000 đây cô. Dạ vâng. Cháu gửi bánh cô ạ. Để cháu chị nha. Vâng, cháu cảm ơn cô. Tuôn về. Thế. Các cháu tự lên hả cô? Ừ. À, quay xe, nó đợi quay xe đấy. À. Con nhỉ? Về nha anh. Đang sao? Em ơi, bánh này em bán là Có nhiều hình khác nhau lắm. Đây này, có cả hoa, có cả lá cây nữa. em lấy cho chị 4 hộp nhá. Em lấy các hình khác nhau nhé. Bánh à? Chị bán bánh, em mua bánh hàng hộ chị. Bao tiền hộp? 15.000 một hộp em ạ. Kiểu đặt thế. Cái bánh vỉa hè này bán vừa. Chị bán 15.000, em có lấy không? Chị tìm chị. Em thôi, nhìn mặt cái này nhá. 15.000 hộp à? 2 hộp là 30.000. Thôi 40.000 2 hộp. Không? 30.000. Chị bán 15.000 một hộp, 2 hộp là 30.000. Đây là tiền thừa của em. À, Đây bánh của em đấy. bà này thật thà thế nhỉ. Rồi, nhá. Cảm ơn em. Bye nhá. Em ơi, có bánh không? Bánh gì đây?
gì cứ màu xanh xanh hay bánh gì? Con đã điều tra, mẹ chính là người đã liên quan đến việc công ty Thiên Trường bị phá sản và mẹ đã làm phó giám đốc của công ty Gia Long. Tại sao cô Nam cố hỏi mẹ như thế, mẹ lại không nhận? Con đang cho người điều tra mẹ đấy à? Con là con trai của mẹ mà, tại sao con lại làm như vậy? Con là con trai của mẹ, nhưng con vẫn phải biết về những việc quá khứ mà mẹ đã làm. Tại sao mẹ lại làm những việc nhẫn tâm với gia đình của Tử Tiêu? Mẹ có biết những việc mẹ làm đã làm cho một gia đình tan nát và Tử Tiêu, cô ấy đã bị mồ côi mẹ trong suốt thời gian qua không? Con đã điều tra được những gì mà sao con lại nói mẹ như vậy? Mẹ đã nói với con rất nhiều lần rồi là mẹ không hề làm những cái việc đấy. Vào những năm 1990, mẹ đã xin vào công ty Gia Long để làm việc và mẹ đã làm kế toán cho công ty đấy. Có, mẹ có làm ở công ty Gia Long. Nhưng còn về việc của công ty Thiên Trường thì mẹ không có liên quan. Mẹ cứ từ từ để con nói. Và sau 3 năm làm việc tại công ty thì mẹ đã được phong chức lên làm phó giám đốc. Và công ty Gia Long luôn lên kế hoạch và có những âm mưu để chiếm đoạt công ty Thiên Trường. Sau khi đã chiếm đoạt được công ty thì số tài sản của công ty Thiên Trường đã được chia cho có những người có liên quan và mẹ cũng đã nhận được tiền đó. Con nói như thế có đúng không mẹ? Số tiền năm đó mẹ nhận được ấy chỉ là một dự án mới thôi. Còn mẹ không liên quan gì đến số tiền của công ty Thiên Trường. Tại sao lúc nào mẹ con cũng tìm để đổ lỗi cho mẹ thế? Đúng như những gì con trai cô đã nói. Đến giờ cháu mới biết là cô đã làm những gì với công ty của bố mẹ cháu. Thế dựa vào đâu mà cháu lại nói cô như vậy? Cháu dựa vào những giấy tờ mà mẹ cháu đã đưa cho cháu. Và trong số giấy tờ này thì có cả chữ ký của cô. Ô, mẹ bị làm sao đấy? Mẹ cứ bình tĩnh này mẹ. Linh, tại sao mẹ em lại có số tài liệu này? Vì sao mà mẹ em có số giấy tờ này thì không quan trọng. Quan trọng là em đã biết việc mẹ anh đã làm với bố mẹ em. Bây giờ anh tính sao? Bây giờ mẹ với em cứ ngồi xuống đây đã. Linh à, thực ra thì anh cũng mới biết chuyện này thôi. Anh cũng rất buồn khi chuyện này đã xảy ra giữa gia đình anh và gia đình em. Bây giờ anh cũng không biết phải giải quyết như thế nào. Thực ra để giải quyết chuyện này đơn giản thôi. Nếu như mẹ anh chịu trả lại toàn bộ công ty cho bố mẹ em thì em sẽ bỏ qua. Còn nếu không thì em sẽ phải nộp tất cả những tài liệu này lên cho cảnh sát để họ giải quyết. Còn tùy anh và mẹ anh quyết định. Công ty này là hai bàn tay tôi gây dựng lên. Mẹ con cô tự nhiên ở đâu đến đây lại đòi lại công ty. Không bao giờ có chuyện đấy đâu. Tốt nhất là con cho cô ta nghỉ việc đi. Nếu như mẹ anh đã nói thế thì tôi sẽ nộp những giấy tờ này ra cho công an để họ giải quyết. Thôi, em cứ bình tĩnh đã. Việc này nó đến với anh cũng quá đột ngột nên em có thể cho anh thời gian để suy nghĩ được không? Tôi cũng để tính anh giúp đỡ tôi nhiều trong công việc nên tôi sẽ cho anh thời gian. Nhưng anh cũng lo mà giải quyết sớm đi. Việc này gây tổn thương rất nhiều cho gia đình nhà tôi nên tôi không chờ được lâu đâu. Anh liệu mà giải quyết.
Ngon thật đấy. Như này mà anh Sáng vào đây chắc anh Sáng cũng thích món bánh này lắm nhỉ.